A man, người đàn ông. A man A man, người đàn ông. He holding, đang cúi xuống. is holding He's holding, đang cầm. He holding, đang cầm. A pie. a piece A pea, một mảnh. A pea, một mảnh. A wood, of wood. gỗ. A man, người đàn ông. He holding, đang cầm. A pea, một mảnh. A wood, gỗ. Pillows, Pillows gói. Pillows, gói. Arrange, are arranged được sắp xếp. Được sắp xếp. On chair, on chairs. trên ghế. Pillow là gói. Pillows Pillows, gói. Arrange, are arranged được sắp xếp. On chair, trên ghế. Pillow là gói. Arrange, được sắp xếp. On chair, trên ghế. a motorboat A motorboat là một chiếc cano. A motorboat, một chiếc cano. A motorboat, một chiếc cano. Is passing, đang đi qua. Is passing, đang đi qua. Under a bridge, under a bridge. dưới cầu. Under a bridge, dưới cầu. A motorboat, A motorboat a motorboat, một chiếc cano. Is passing, đang đi is qua. passing Passing, đang đi qua. Under a bridge, under a bridge. under a bridge. Under a bridge, dưới cái cầu. Under a bridge, dưới cái cầu. Under a bridge, dưới cái cầu. A motorboat, một chiếc cano. Is passing, is passing đang đi qua. Under a bridge, under a bridge. dưới cái cầu. A woman, người phụ nữ. A woman Người phụ nữ. Is passing, is passing đang đưa. Is passing, đang đưa. A briefcase, a briefcase một chiếc cặp tài liệu. A briefcase, một chiếc cặp tài liệu. To a man, cho người đàn ông. to a man. To a man, cho người đàn ông. A woman, người phụ nữ. Is passing, đang đưa. A briefcase, một chiếc tài liệu. To a man, To a man. cho người đàn ông. To a man, cho người đàn ông. Does woman, The woman người phụ nữ. Does woman, người phụ nữ. is reaching for đang với lại. Đang với lại. the top shelf. The top shelf là kệ trên cùng. The woman, người phụ nữ. Is reaching for, đang với lấy. Is reaching for đang với lấy. The top shelf, the top shelf. kệ trên cùng. The top shelf, kệ trên cùng. The woman, người phụ nữ. Is reaching for, đang với lấy. The top shelf, kệ trên cùng. She là cô ấy. Adjusting đang điều chỉnh. A window, cửa sổ. Shelf, đang điều chỉnh. Shelf, cái rèm. Shelf. Shade. A window, cô ấy đang điều chỉnh một cái rèm cửa sổ. Shade là rèm. Shade. Là rèm. Shade là rèm. A window là cửa sổ. A window. A window là cửa sổ. She adjusting. Adjust. She adjusting a window shade. Cô ấy đang điều chỉnh một rèm cửa sổ. Có tấm rèm cửa sổ. Worker là công nhân. Worker. Công nhân. Worker.
worker là công nhân. Has 40. Men, người đàn ông. Tôi nghĩ ra men là người đàn ông. Gì trời. A man is holding a piece of wood. Comment. A man is loading a cart with laundry. Ôi, nó bị gì đây? One of the me. Comment, người đàn ông. A man. Comment, người đàn ông. E-floating. E-floating. Is loading. E-floating đang chắc. E-floating đang chắc. A cart, đầu dặt. A cart. A cart, đầu dặt. With laundry. With laundry. With laundry, lên xe đẩy. Comment, người đàn ông. E-floating đang chắc. A cart. Cart là đầu. A cart. A cart là độ dặn. With laundry lên xe đẩy. On up là sheet. All of the seats. On of the sheet. On of the sheet có nghĩa là tất cả chỗ ngồi. Unoccupied. Unoccupied. Tại vì không có người. Đều không có người. Occupy là chiếm đóng. Occupied. On of the sheet. Occupy tất cả các chỗ ngồi đều có người chiếm ngồi. Tất cả các chỗ đều có người ngồi. Of the men. One of the men. One of the men. One of the men, một trong những người đàn ông. One of the men, một trong những người đàn ông. He's bending over. Is bending over. He's bending over, đang cúi xuống. He's bending over, đang cúi xuống. The luggage. The luggage. The luggage là hành lý. The luggage là hành lý. One of the men, một trong những người đàn ông. He's bending over. Is bending over. He's bending over, đang cúi xuống. The luggage. The luggage. The luggage, hành lý. The luggage, hành lý. One of the men, một trong những người đàn ông. One of the men. Một trong những người đàn ông. He's bending over, đang cúi Is xuống. bending over. He's bending over, đang cúi xuống. The luggage. The luggage. The luggage, hành lý. The luggage, hành lý. A man là người đàn ông.
A man. A man là một người đàn ông. A man là một người đàn ông. Is leaning. Is leaning. Is leaning là đang dựa vào. Is leaning đang dựa vào. Against a wall. Against a wall. Against a wall là chống. Against a wall. Against a wall. Đang dựa vào từ against a wall là từ a man là người đàn ông. A man. Is leaning là đang dựa vào. Is leaning. Is leaning đang dựa vào. Against a wall là từ. Against a wall. Against a wall. Against a wall là từ. A whiteboard. A whiteboard. A whiteboard là một tấm bảng trắng. A whiteboard là một tấm bảng trắng. Is propped. Is propped. Is propped đang tựa. Is propped đang tựa. Against the wall. Against the wall. Against the wall là vào tường. Against the walls. Against the wall vào tường. A whiteboard. A whiteboard là một tấm bảng trắng. Is propped. Is propped. Is propped. Is propped đang tựa. Against the wall. Against the wall. Against the wall là vào tường. A whiteboard. A whiteboard. A whiteboard một tấm bảng trắng. Is propped. Is propped. Is propped. Is propped đang tựa. Against the wall là vào tường. Against the wall. Against the wall là vào tường. Reading material là một tài liệu đọc. Reading materials. Reading material tài liệu đọc. Reading material tài liệu and scatter. And scattered. A scattered. And scattered đang rải rác. As scattered. And scattered đang rải rác. A scattered. As scattered đang rải rác on a table. On a table. Trên bàn. Reading material là tài liệu đọc. And scattered đang rải rác on a table. Trên bàn. Some people là mọi người. Một số người. Some people. Some people. Some people, một số người. As packing. As packing đang ship. Are packing. As packing đang ship. Their suitcases. Their suitcases hành lý của họ. Their suitcases hành lý của họ. Some people, một số người. As packing đang ship. Their suitcases hành lý của họ. A resident road. A pedestrian bridge. A pedestrian bridge. A pedestrian bridge. A pedestrian bridge, một cây cầu dành cho người đi bộ. A pedestrian bridge. A pedestrian bridge, một cây cầu dành cho người đi bộ. Overlook, nhìn ra. The water, mặt nước. The water. The water, mặt nước. A pedestrian bridge, một cây cầu. A pedestrian bridge. A pedestrian bridge, một cây cầu. A pedestrian bridge. A pedestrian bridge, một cây cầu dành cho người đi bộ. Overlook, nhìn ra. The water, trên mặt nước. He là nấy. Carrying đang mang. carry, Carries đang mang. A backpack, một chiếc ba lô cầm. A backpack. A backpack, một chiếc ba lô. He's carrying, mang. Carrying, mang. He's carrying. He carrying. carry, He's carrying là đang mang. A backpack, một chiếc ba lô. Car là một chiếc ô tô. A car là một chiếc ô tô. A car. A car, một chiếc ô tô. Is being filled. Is being filled. Is being filled up. Is being filled là đang được đổ xăng. At a fuel station. At a fuel station. At a fuel station. At a fuel station là tại trạm nhiên liệu. A car là một chiếc ô tô. Is being filled. Is being filled.
Is being filled up. Is being filled up. Đang được đổ xăng. At a fuel station. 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 Tại cạnh nhiên liệu. She's. She's cô ấy. Cô ấy. Inspecting. As inspecting. As inspecting. As inspecting. As inspecting. Đang kiểm tra. The tire. The tires. The tire lốp xe. On a vending car. On a vending car. On a vending cart. On a vending car. Trên một bánh xe, một xe bán hàng. She, cô ấy. Inspecting. As inspecting. As inspecting là đang kiểm tra. The tire là lốp xe. On a vending car. On a vending cart. On a vending car trên một xe bán hàng. Some worker là một số công nhân. Some workers. Some worker một số công nhân. Some worker một số công nhân. Are trimming là đang cắt tỉa. Are trimming. Are trimming là đang cắt tỉa. Bushes. Bushes. Bushes là bụi cây. Some worker một số công nhân. Are trimming đang cắt tỉa. Are trimming. Are trimming. Are trimming đang cắt tỉa. Bushes bụi cây. Bushes bụi cây. Bushes. Bushes bụi cây. Bushes bụi cây. Construction worker. Construction workers. Construction worker công nhân, các công nhân xây dựng. Are repaving. Are repaving. Are repaving. Are repaving đang lát lại. A street con đường. A street. A street con đường. Construction worker các công nhân xây dựng. Construction workers. Construction worker các công nhân xây dựng. Are repaving. Are repaving. Are repaving đang lát lại. A street con đường. A street. A street con đường. Some shell. Some shell. Some shelves. Some shell. Một số kệ. Some shell. Một số kệ. As being assembled. Are being assembled. As being assembled. Are being assembled. As being assembled đang được lắp ráp. Some shell. Một số kệ. As being assembled đang được lắp ráp. A crowd. A crowd. A crowd. A crowd. Một đám đông. A crowd. Một đám đông. Has assembled. Has assembled. Has assembled. Đã tụ tập. Has assembled. Đã tụ tập. Has assembled. Has assembled. Has assembled đã tụ tập. A crowd. A crowd. A crowd. Một số đông. Has assembled đã tụ tập. On a hillside. Trên sườn đồi. On the hillside. On a hillside. Trên đường đồi. Trên sườn đồi. On a On hillside. the hillside. On a hillside. Trên sườn đồi. A crowd. Một. A crowd. Một số đám đông. Một đám đông. A crowd. A crowd. Assembled. Has assembled. Has assembled đã tụ tập. On a hillside. On a hillside. On the hillside. Trên sườn đồi. Some power. Some power. Một số Some thuyền. boats. Some power. Some power. Some boats. Là một số thuyền. Are floating. Are floating. Are floating. Are floating đang nổi trên. In the water. Mặt nước. In the water. In the water. Mặt nước. Some power. Some boats. Some power. Một số thuyền. Are floating đang nổi Are trên. floating aye. Are floating đang nổi lên. In the water. In the water. In the water trên mặt nước. Some power. Một số thuyền. Are floating đang nổi trên. In the water. In the water trên mặt nước. A field of grass. Một cánh đồng cỏ. A field of grass. A field of grass. Một cánh đồng cỏ. A field of grass. Một cánh đồng cỏ. A field of grass. A field of grass. Một cánh đồng cỏ. Is being mowed. Is being mowed. Is being mowed. Đang được cắt. Is being mowed. Đang được cắt. A field of grass. Một cánh đồng cỏ. A field of grass. A field of grass. A field of grass. Một cánh đồng cỏ. Is being mowed. Đang được cắt. Is being mowed. Is being mowed. Đang được cắt. Musician. Musicians. Musician. Các nhạc sĩ. Musician. Các nhạc sĩ. Are performing. Are performing. Are performing. Are performing. Đang biểu diễn. Are performing. Đang biểu diễn. On a stage. On a stage. On a stage. On a stage. Musician. Musicians. Là các nhạc sĩ. Are performing. Đang được biểu diễn. Are performing. Are performing. Đang được biểu diễn. On a stage. On a stage. On a stage. On a stage. Trên sân khấu. On a stage. Trên sân khấu. On a stage. Trên sân khấu.
On the stage, trên sân khấu. On the stage. Musician, một số nghệ sĩ. Musicians. Musician, các ca sĩ are performing, đang biểu diễn. Are performing. Are performing. Are performing, đang biểu diễn. On the stage. On a stage. On the stage, trên sân khấu. A ferry. A ferry. A ferry, một chiếc phà. A ferry, một chiếc phà. Is transporting, đang chuyên chở. As transporting. Is transporting. As transporting. Is transporting. Is transporting. Is transporting, đang chở. Is transporting, đang chở. People. People là người. Across a river. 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 Qua sông. A ferry là một chiếc phà. A ferry eye. A ferry, một chiếc phà. A ferry. Is transporting, đang chở. Is transporting. Is transporting. Is transporting, đang chở. People. People. Across a river. Across a river. Across a river là qua sông. The man là người đàn ông. The man. The man là người đàn ông. Is frozen. Is pouring. Is pouring. Is pouring là đang đổ. Is pouring, đang đổ. A mixture. A mixture. A mixture, hỗn hợp. A mixture, hỗn hợp. Into a pot. Into a pot. Into a pot Into a pot. là vào một cái nồi. The man là người đàn ông. Is pouring. Is pouring. Is pouring. Is pouring, đang đổ. A mixture. A mixture, một hỗn hợp. A mixture. A mixture, một hỗn hợp. Into a pot. Into a pot Into a pot. vào một cái nồi. A path. Path là một A con đường. path. Path, một con đường. A path là một con đường. Is stated. Is shaded. Is shaded, có bóng mát. Is stated, có bóng mát. By some tree. By some trees. By some tree là từ những cây. A path A path. là một con đường. Is stated. Is shaded. Is shaded, đang sẽ có bóng mát. By some tree. By some trees. By some tree là từ những cái cây. A path, một con đường. Is stated. Is stated. Is shaded. Is shaded là đang có bóng mát. By some tree, từ những cái cây. A woman, người phụ nữ. A woman. A woman, người phụ nữ. Is pulling. Is pulling. Pulling down. Is pulling down. Is pulling down, đang kéo rèm. A stay. A shell, rèm. A shade. A shade, bóng râm. A shade. A shade, bóng râm. A shade. A shade. Is pulling. A round table. Một A chiếc bàn round tròn. table. A round table, một chiếc bàn tròn. Is surrounded. Is surrounded. Is surrounded, được bao quanh. Is surrounded, được bao quanh. By chairs. By chair, bởi những chiếc ghế. D. A round table, một chiếc bàn. A round table. A round table, một chiếc bàn tròn. Is surrounded. Is surrounded. Is surrounded. Is surrounded, được bao quanh. By chair, bởi những chiếc ghế. A car là một chiếc ô A tô. car. A car, một chiếc ô tô. Is being towed. Is being towed. Is being towed. Is being towed. Is being towed, đang được kéo. A car là một chiếc ô tô. Is being towed. Is being towed. Is being towed, đang được kéo. Is being towed, đang được kéo. Một chiếc xe ô tô. Is being towed, đang được kéo. By a truck, bởi một chiếc xe tải. By a truck. By a truck. By a truck. By a truck. Chiếc xe tải. Đủ mình, người phụ nữ. The women. The women, người phụ nữ. Are greeting. Are greeting là đang được chào hỏi. Are greeting. Are greeting, đang chào hỏi. Each other. Each other. Each other là nhau. The woman là người phụ nữ. Are greeting là đang được chào hỏi. Each other. Each other. Each other. Each other, nhau. The woman là người phụ nữ. Are greeting
Greeting. Greeting. Greeting đang chào hỏi. Each other là nhau. Each other. Each other là nhau. Leave. Leaves. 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 Lá. Leaves. Lá. Has been raped. Being raped. Being raped. Đang được cạo. In pile. Into pile. Into pile. Into piles. Into pile thành đống. Leaf. Lá. Has been raped. Đang được cạo. Into pile thành đống. Into pile. Into pile. Into piles. Into pile thành đống. Into pile. Into pile. Into pile thành đống. Into pile thành đống. Leaf lá. They are being raised đang được cạo. Into pile thành đống. They are raped. There's a rake. They are raped. Một chiếc cạo. They are raped. Một chiếc cạo. Leaning against. Leaning against. Tựa vào. Leaning against. Tựa vào. A wall. Tường. A wall. Wall. Tường. Item. Items. Item. Các món đồ. Item. Các món đồ. Has been placed. Have been placed. Has been placed. Đang được đặt vào. In a shopping cart. In a shopping cart. In a shopping cart. Xe đẩy mua sắm. Item. Các món Items. Các món đồ. Has been laid. Đang được đặt vào. Has been placed. Have been placed. Đang được đặt vào. In a shopping cart. In a shopping cart. In a shopping cart. Xe đẩy mua sắm. In a shopping cart. Xe đẩy mua sắm. The woman. Người phụ nữ. The women. The women. Người phụ nữ. Những người phụ nữ. The women là những người phụ nữ. Are facing. Are facing. Are facing. Đang đối mặt. Are facing. Đang đối mặt. Each other. Với nhau. Each other. Each other. Each other. Each other. Each other. Each other với nhau. The woman là những người phụ nữ. Are facing. Đang đối mặt. Are facing. Are facing. Đang đối mặt. Each other là với nhau. The clock face. The clock faces. The look faces. Các mặt đồng hồ. The look faces. The clock faces. The clock faces. Các mặt hàng. Are round. Are round. Are round. Là tròn. The clock The faces. clock faces. The clock faces. Các mặt hàng. Are round. Là tròn. A round of lamp spot. A row of lampposts. A row of lamp spot. A row of lamp spot. A row of lampposts. A row of lamp spot. Một hàng cột đèn. Lines. Đèn. Lines.
lions dọc theo the street. The street. The street con đường. The street con đường. A row of landscape một hàng cầu đèn. A row of landscape. A row of lampposts. A row of landscape. A row of landscape một hàng cầu đèn. Lions dọc theo the street con đường. People là mọi người. People mọi người are waiting in lines đang xếp hàng chờ. Are waiting in line. Are waiting in line đang xếp hàng chờ. Are waiting in line for tickets. For tickets. For tickets mua vé. For tickets mua vé. For tickets mua vé. People là một số người. Are waiting line. Are waiting in line. Are waiting in line. Là đang xếp hàng chờ. For tickets mua vé. Hay là thấy. Plugging in. Plugging in là đang cắm một. Plugging in đang cắm một. A power cord. A power cord. A power cord là dây điện. A power cord là dây điện. Plugging in. Plugging in. Plugging in là đang cắm. A power cord một dây điện. A power cord. A power cord một dây điện. He's anh ấy. He plugging in. S plugging in. Is plugging in đang cắm một. A power cord dây điện. A power cord. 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 A power cord dây điện. A bicyclist một chiếc xe đạp. A bicyclist. A bicyclist. A bicyclist một người đi xe đạp. A bicyclist. A bicyclist. A bicyclist. A bicyclist một người đi xe đạp. A floating. Is crossing. A floating. A floating. A floating. Is crossing. A floating là đang băng. A floating đang băng. The street. The street. The street water. A bicyclist. A bicyclist. A bicyclist một người đi xe đạp. A floating. Is crossing. A floating đang băng. The street con đường. The Water. street. The street water. Some picture. Some pictures. Some picture là một số bức tranh. Some picture một số bức tranh. A hanging đang được treo. Are hanging. A hanging. A hanging đang treo. Are hanging. A hanging đang treo. On a wall trên tường. On a On a wall. trên tường. A shower day or folding đang gấp. Folding Folding. đang folding. Folding Refolding. gấp. Their umbrella. Their umbrellas. They are folding their umbrella. Họ đang gấp ô của họ. Gấp dù. They are folding là gấp. Their umbrella là dù. The house là ngôi nhà. The house là ngôi nhà. It reflected đang được Is phản chiếu. reflected. It reflected đang được phản chiếu in the water trên trong mặt nước. In the water. In the water. In the water. In the water trong mặt nước. The house là ngôi nhà. It reflected. It reflected. Is reflected. It reflected là đang được phản chiếu in the water trong mặt nước. A man là người đàn A ông. man. A man là người đàn ông. He addressing. Is addressing. He addressing đang nói chuyện với a small group of. A small group of A small group of.
A small group of một nhóm nhỏ. A small group of people. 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 A man là người nào. Is racing đang được. Is Đang nói addressing. chuyện. He racing đang nói Is chuyện. addressing. He racing đang nói chuyện. A small crowd. A small crowd với một nhóm nhỏ. People là người. Trees. Tree cây. Trees Trees cây. Planted đang được are trồng. planted. Planted. Are planted. Planted được trồng. On small side of street. On small side of street. On small side of street. On both sides of a street. On small side of a street hai bên đường. On small side of a street hai bên đường. Trees là cây. Planted đang được trồng. On small side of street of a street hai bên đường. Trees là cây. Planted đang được trồng. On small side of a street hai bên đường. A woman là người phụ A nữ. woman A woman là một người phụ nữ. Is a place a fashion. is filing. A flies là đang sắp xếp. Some folder là cái thư mục. A woman là người phụ nữ. Is filing. Is filing. A filing đang sắp xếp. Some folder là một số thư mục. A woman là người phụ nữ. A flies là đang sắp xếp. Is filing. A flies là đang sắp xếp. Some folder một số thư mục. Một số hồ sơ. Some folder Some folders. hồ sơ. A woman là người phụ nữ. Is operating đang vận hành. Is operating đang vận hành. Some office equipment Some office equipment. một số thiết bị văn phòng. Some office equipment Some office equipment. Some office equipment một số thiết bị văn phòng. A woman là người phụ nữ. A woman A woman là người phụ nữ. Operating is operating. Is operating đang vận hành. Some office equipment Some office equipment. Some office equipment một số thiết bị văn phòng. Some pouches Some boxes. Some pouches là một số hộp. Some boxes Some boxes. một số hộp. Some boxes một số hộp. Some boxes Some boxes một số hộp. Has been stacked have been stacked. Has been stacked đã được xếp chồng lên nhau. Has been stacked Has been Tacky. Stacked. Has been stacked đã được xếp chồng lên nhau. In a corner In a corner. ở một góc. Some boxes Some boxes là một số hộp. Has been stacked have been stacked. đã được xếp chồng lên nhau. In a In a corner corner. trong ở một góc. An audience là một khán giả. An audience một khán giả. A flashing đang vỗ Is tay. clapping. Is clapping đang vỗ tay. Is clapping. Đang vỗ tay. For. cho submission. Some musicians. Cho một số nhạc sĩ. Submission cho một số nhạc sĩ. An audience An audience một khán giả. Flashing is clapping. đang vỗ tay. For cho submission là một số nhạc sĩ. Cô ấy. Cô ấy kneeling. S kneeling. Is kneeling đang quỳ. In front of trước. In front of trước. Chalkboard một bảng đen. F a chalkboard. Chalkboard một bảng đen. A chalkboard. Chalkboard một bảng đen. She là cô ấy. Kneeling. S kneeling. S kneeling đang quỳ. In front of trước.
Trackball màu vàng đen. Trackball. A chalkboard. Trackball màu vàng đen. Day. They. Shouting. Re-strolling. Trolling. Mọi người. Trolling. Stroll. Strolling. Mọi người thì trolling. Re-strolling. Strolling. Họ đang đi dạo. Along. Dọc theo. Along. Along. Dọc theo. A tree line path. A tree line path. A tree-lined path. A tree line path. Con đường có hàng cây. A tree line path. Con đường có hàng cây. Đây. They. Strongly. TR. Strongly. Re-strolling. Strongly là đang đi dạo. Along. Dọc theo. Along. Along. Dọc theo. A tree line. A tree line path. A tree-lined path. Là con đường có cây dọc theo. Tree line path.